Tôi đã huấn luyện một tên lính gác chó ngờ nghé chạy theo tình cũ không chút do dự. Giờ tôi chẳng thể trả thù được nữa, bị kẻ thù nhốt chặt trong lồng sắt. Bọn lính canh ngoài lồng thèm khát nhìn tôi. Quần áo tôi rách tả tơi, làn da trắng bị chà sát đến ngẩng đầu lên. Tôi thấy tên lính gác chó đó cũng ở đó. Chiếc vòng cổ tôi tặng hắn đã biến mất, đôi mắt hắn đỏ hoe, bước thẳng về tôi. Quay mặt đi, không muốn nhìn hắn thêm nữa. Sau khi chạm vào cổ hắn, tôi chợt thấy ghê tởm. Hắn chậm rãi tháo găng tay ra, một ánh mắt sợ hãi đâm xuyên qua tôi. Tôi ngoảnh đầu lại, một gã mặc áo vệ sinh ngồi sụp xuống sàn. Tay hắn ôm chặt một thứ trong suốt, con mèo trắng nhỏ run rẩy trong lòng. Đó là linh hồn của hắn. Một tên lính gác vô dụng. Khi nhìn thấy hắn, khao khát gần 30 năm trong tôi bỗng trỗi dậy. Nhưng tôi chẳng thể xoa dịu bất kỳ lính gác nào. Hiệu ứng chất thải. Tôi đưa tay nâng cầm hắn lên. Lính gác, ngửi thấy mùi gì trên tay tôi chưa? Đó là linh hồn hắn. Nước mắt dưới đôi môi run rẩy. Giờ vẫn còn lính gác biết sợ hãi sao? Thật là thú vị. Máu của lính gác. Tôi kề sát tai hắn, khẽ cười. Cậu cũng là lính gác, đúng không? Hắn sợ hãi tột độ. Vô dụng thật. Blackie, trói hắn lại. Một con rắn đen mảnh mai hiện ra từ hư không, cuốn lấy hắn và biến mất vào bóng đêm cùng tôi. Hắn tên là Giang Thanh, lớn lên trong trại trẻ mồ côi, thân xác người lớn, trí óc trẻ thơ. Được rồi, anh có thể đi. Tôi vẫy tay ra hiệu cho thư ký Lâm Mặc. Hắn lại đánh nhau thẳng thừng. Sếp ơi, hắn là lính gác. Sao không giết hắn đi? Gia đình tôi chết khi tôi còn là thiếu niên, bị lính gác giết hại. Tôi sống để trả thù đám lính gác đó. Nhưng hắn là lính gác duy nhất khiến tôi cảm thấy bình thường. Hắn quan tâm đến tôi. Biến đi. Lâm Mặc, dừng ngay lại, cúi xuống. Tôi nhìn xuống Giang Thanh. Da hắn trắng muốt, tay dài, chân thon, mí mắt dưới xanh thẫm, như một con ma tà rồng bị hút cạn tinh hoa. Đẹp đến mức khiến tôi ghét tất cả lính gác như nhau. Tôi giơ chân đạp lên ngón chân hắn, rồi đá thêm vài cái. Đừng mở mắt ra nữa, tôi sẽ hủy hoại cậu. Mí mắt Giang Thanh khẽ run lên. Hắn mở mắt. Phản ứng đầu tiên là giơ tay che mặt, nhưng cái tay vẫn lộ ra vẻ hoảng loạn. Mặt hắn đỏ bừng. Vẫn là một tên ngốc ngây thơ. Nghe tiếng rên khe khẽ của hắn, tôi cúi xuống, vô thức nắm chặt tóc hắn, kéo hắn đứng thẳng, nhìn vào mắt tôi. Thấy hài lòng chưa? Hắn toát mồ hôi lạnh, nước mắt rơi xuống quần tôi. Không sao đâu, nhưng quần tôi đã ướt đẫm nước mắt. Tôi bắt đầu mất kiên nhẫn. Vậy thì chết đi. Hắn khóc đến run người. Tôi cũng bị nấc cụt. Nói sao nổi đây? Lần đầu thấy người thật sự nấc cụt. Đuôi, tôi có thể học lại để không đuôi nữa. Đúng là một tên ngốc, ngốc nghếch nhưng biết học. 2 phút sau, tôi túm tóc kéo hắn lại gần, dùng sức như chưa từng được ăn no. Hắn tủi thân đến chết đi được, nước mắt lăn dài trên má. Không, tôi chưa ăn gì. Bữa trưa, bữa tối đều bỏ lỡ. Lau sạch nước mắt cho tôi. Hương vị này bảo vệ cậu. Giang Thanh, cậu thật sự 5 bát cơm, 10 món ăn, miệng nhồm nhòm như một chú sóc. Anh trai, anh không ăn gì sao? Lát nữa ăn cậu là đủ rồi. Tôi không ngon đâu, đừng ăn tôi. Dễ thương quá, chẳng trách lính gác thích nuôi chó. Tôi cũng thích cậu, nhưng thấy cậu định ăn bát thứ 6. Cậu là heo sao? Hắn miễn cưỡng đặt bát xuống, mí mắt cụp xuống, ngoan ngoãn đi sau lưng tôi. Linh hồn hắn cũng chạy ra, nhìn tôi chằm chằm. Tôi đá bay con mèo trắng nhỏ, giải phóng linh hồn của tôi. Tiểu Hắc, chơi với nó đi. Con mèo trắng bị rắn quấn chặt, kêu meo meo. Chẳng mấy chốc, tiếng kêu đổi thành giai điệu động mùa xuân. Chưa khử trùng, tôi xé tỏa cà vạt cùng Giang Thanh. 2 lần trong không khí, quỳ xuống trước mặt tôi. Cà vạt trói chặt tay Giang Thanh sau lưng, buộc chặt 2 tay vào bụng. Tôi tự tay đút cho hắn ăn. Hắn chảy nước miếng, mắt mơ màng. Tôi ngồi trên ghế xoay, một tay chống cằm, nhìn xuống hắn, dùng thắt lưng ra quất vào mặt hắn. Chưa no sao? Sao chậm thế? Hắn cúi đầu, mặt đỏ nhục, nốt ruồi đỏ ở khóe mắt nhăn nheo. Mở đi, đại ca, thả tôi đi được không? Tôi còn việc phải làm. Tôi cần tìm một người. Tôi cười khẽ, thắt lưng rơi trên vai trắng nhợt của hắn, để lại một vệt máu. Lính gác duy nhất rời khỏi đây chỉ có người chết. Muốn chết không? Hắn khẽ lắc đầu, nước mắt lăn xuống, đẹp như tranh. Giày da của tôi đặt trên vai hắn, một chân đẩy đầu hắn ra. Chẳng trách lính gác thích nuôi nhốt người, chỉ cần chạm vào là bay lên trời. Nếu là tôi cũng muốn nhốt cậu mãi. Đến giờ ăn rồi. Tôi nhìn Giang Thanh tủi thân cởi bỏ quần áo, chưa kịp thưởng thức bữa tối của tôi, cửa văn phòng bị gõ vang. Sếp, có tin tức về Tần Tư Hàn rồi. Đệ nhất thiếu binh nhà Thích Ca Tần. Tôi khựng lại, tay đang nắm cổ hắn dừng lại, chuyển sang siết chặt cổ. Hắn trừng mắt, dãy dụa cho đến khi ngất đi. Tôi mới buông tay, cởi áo khoác, ném lên người hắn. Minh đẩy cửa bước vào, ánh mắt lướt qua Giang Thanh, trở nên sâu thẳm nhưng không dừng lại. Tôi nhận được tin Tần Tư Hàn sẽ đến phòng đấu giá ngầm lúc 10 giờ tối mai. Hướng dẫn viên của hắn lại chết rồi. Phòng đấu giá vừa bắt được một món hàng tốt, lại chết rồi. Lính gác dễ giết như vậy, sao lúc nào cũng là họ chết? Sếp, anh thật đặc biệt, là người duy nhất, là hướng dẫn viên. Ghét lính gác, nhưng anh không giết họ. Không giết được. Tôi cười nhạt một tiếng. Được rồi, sắp xếp mọi thứ đi, mai tôi sẽ gặp ông chủ của hắn. Tên này, cần tôi xử lý không? Chưa chết, để đó đã. Cửa khép lại, con rắn đen trong suốt trườn vào, đầu phẳng như lưỡi diều. Giang Thanh lại dùng của hạnh rắn để khoe mẽ, quấn hắn chặt từng vòng một. Hắn chẳng hài lòng. Cậu cũng thấy chán, đúng không? Sắp xong rồi, chỉ còn thiếu 2 thứ, chúng ta sẽ thoát khỏi sự nhàm chán này. Tôi lật tay, nhìn lòng bàn tay vài giây, rồi chạm vào cổ Giang Thanh. Bàn tay này thực sự dính máu. Nói xong, tôi tát vào mặt Giang Thanh, rõ ràng không trúng, nhưng hắn chảy máu mũi, tỉnh lại, che mặt, xa tay tôi. Tôi cúi đầu, liếc bộ đồ phồng lên của hắn, nhếch môi, huýt sáo, tài năng thật. Mới ngày đầu đã thích bị đánh. Mặt hắn mờ đi, mở môi, đầu lưỡi liếm máu của chính mình, nhưng vẫn không rời tay tôi. Tôi thấy khó chịu. Đại ca, sao có thể không khó chịu? Dạy tôi đi. Làm ơn, tôi không muốn hắn tắm nước lạnh. Nhưng đêm nay, khi nằm xuống bên giường, tôi ngủ ngon đến lạ, không còn bị ác mộng quấy rầy như trước. Tôi thích cảm giác này, và cũng thích Giang Thanh. Tôi sẽ nhốt hắn lại,
chỉ là kẻ ngốc của riêng tôi. Hôm sau, tôi trêu chọc Giang Thanh cả buổi, khiến cả người hắn đỏ rực. Tôi vuốt mặt hắn, bảo ngoan ngoãn ở nhà chờ tôi sẽ làm vòng cổ cho cậu. Tâm trạng tôi rất tốt, nhưng khi thấy mặt Tần Tư Hàn, nụ cười của tôi tan biến ngay tức khắc. Nhà Tần là gia tộc lính gác, hắn từng dùng nhiều hướng dẫn viên bị giam làm đồ chơi, họ chết thảm dưới tay hắn. Nửa còn lại sống sót dưới tay lính gác. Sau khi tôi giết hắn 2 năm trước, Tần Tư Hàn lên làm gia chủ. Nghe nói nhà Tần còn một đứa con thứ hai, nhưng chẳng ai biết nó ở đâu, thật phiền phức. Nên khi hướng dẫn viên bước lên sân khấu, tôi trả giá cao để giành quyền sở hữu hắn. Hướng dẫn viên vênh váo rời phòng đấu giá trước mặt Tần Tư Hàn. Về đến nơi, tôi bảo Lâm Mặc để mắt đến hướng dẫn viên đi gặp Giang Thanh. Vòng cổ làm từ vật liệu đen tuyền, khảm vàng lấp lánh, càng làm nổi bật làn da trắng nhợt của Giang Thanh. Kinh mạch xanh hiện rõ, quyến rũ hơn bao giờ, hấp dẫn đến lạ. Tôi bảo hắn quỳ xuống bên chân tôi, đeo vòng cổ cho hắn, dặn hắn phải nhớ, vòng cổ này là dấu ấn của tôi, chủ nhân của cậu thuộc về tôi, nếu dám phản bội, tôi sẽ giết cậu. Hắn gật đầu mạnh mẽ. Tôi kéo vòng cổ để hắn phục vụ tôi. 2 tuần trôi qua như thế, Giang Thanh hoàn toàn quen với việc tôi nuôi nhốt, nhưng tôi chỉ đưa hướng dẫn viên kia ra ngoài. Hướng dẫn viên cũng họ Giang, tên Giang Lý, một kẻ biết điều. Tôi đưa hắn đến 3 bữa tiệc, gặp Tần Tư Hàn 2 lần. Tôi biết hắn sẽ không chịu nổi. Quả nhiên, lão đại nhà Tần gửi tin nhắn đến, muốn bàn chuyện hợp tác. Tôi bảo Giang Lý xuống dưới, cậu có muốn giúp tôi một việc không? Hắn gật đầu đồng ý, nhưng Giang Thanh bất ngờ bỏ ra từ dưới bàn. Có phải anh Lý không? Tôi tìm thấy anh rồi anh Lý.